Chào mừng bạn đến với kênh Entity Usoft, kênh giới thiệu mẫu thực hành Blender từ cơ bản. Mẫu hôm nay thực hành gồm: 1. Dựng hình trái banh. 2. Thực hiện chuyển động bật và lăn của nó. 3. Thao tác cần thiết để render môi trường sẽ được lồng vào khi tạo hoạt hình của trái banh. Ở góc dưới bên trái có hiện phím tắt và chuột sẽ giúp bạn theo dõi được thao tác. Shift A tạo icon sphere. Đặt subdivision bằng 1 mét sẽ có các bề mặt dạng tam giác. Vào Modify, tạo bevel cho bề mặt. Chọn Vertex, đặt ở mouse bằng 0.35 để chuyển tam giác sang ngũ giác. Chọn Apply kết quả để sang Edit Mode dựng hình bề mặt quả bóng. Chọn làm việc với Face. Chọn bề mặt tô màu đen. Vào menu Select, chọn Select Similar, chọn Polygon Size. Tất cả mặt có cùng hình thể polygon được chọn. Vào vật liệu tạo màu cho chúng. Trái banh màu chủ đạo là trắng nên tạo màu trắng trước, phần bề mặt đang chọn sẽ là màu đen. Tạo màu xong, nhấn chọn Assign cho chúng. Nhấn chọn chế độ Review mở thẻ Rio hoặc Render để xem. Tiếp tục tạo bề mặt có độ nổi lên. Nhấn A để chọn tất cả bề mặt. Internet, E, chọn Add Group in Video Face cho từng mặt, có thể nhấn Shift trong lúc drag chuột để tạo phần Add Group có độ cao nhỏ. Khoảng 0.03 hay 0.04. Về Object Mode, vào Modify chọn Subdivision. Chọn Simple Mode. Sau đó chọn tiếp Cast để giảm độ góc của các cạnh trên bề mặt qua thông số Factor, chọn khoảng 0.9. Tiếp tục là mượt bề mặt bằng Shade Auto Smooth. Đến đây trái banh đã ra dáng. Tuy nhiên phần màu trắng trên nhiều bề mặt nên chưa thấy rõ độ nổi, cũng như phân tách rõ các bề mặt hình ngũ giác. Bước kế tiếp sẽ bổ sung màu cho các đường viền, tạo hiệu ứng nổi cho bề mặt. Chọn bề mặt cạnh của phần nổi. Sau đó loại trừ cạnh của mặt màu đen, chỉ chọn bề mặt cạnh của khối màu trắng. Bạn tạo tiếp một vật liệu màu xám và Assign cho bề mặt cạnh đang được chọn.
Đến đây phần tạo hình trái banh đã xong, bạn có thể thêm chi tiết tùy thích. Phần kế tiếp sẽ có độ phức tạp khi tạo chuyển động nảy hay lăn cho trái banh này. Phần này tạo môi trường để render. Sang chế độ Shader Editor. Chọn Work thay cho Object. Shift A để chọn Sky Texture. Chọn thông số như video tạo bầu trời. Video này tạo môi trường cơ bản để render với Ever. Chuyển sang chế độ render để xem kết quả để tiếp tục hiệu chỉnh màu sắc bầu trời. Shift A để thêm RGB Curve để hiệu chỉnh độ sáng và màu sắc. Tại đây bạn tự hiệu chỉnh tùy ý các thông số để có bầu trời như ý bạn. C. Chỉnh sáng tối. R. Chỉnh tông màu red. D. Chỉnh tông màu green. B. Chỉnh tông màu blue. Khi có bầu trời, tiếp đó thêm phần mặt phẳng nền. Shift A. Chọn Blend. Tạo màu xanh lá đậm cho nền. Bạn sẽ thấy, tùy theo ánh sáng môi trường, mà phản chiếu trên nền có thể có màu khác nhau. Tiếp đến để render bắt buộc phải có camera. Shift A, chọn camera. Nhấn N để bật thanh công cụ, chọn Lock Camera to View. Sau đó điều chỉnh chuột giữa để đưa hình ảnh vào khung nhìn camera. Tiếp đến chỉnh một số thông số để render. Tham khảo theo video nhé. Chọn menu Render, render hình ảnh image để xem thử. Nếu hình ảnh tối, bạn Shift A thêm Light là sân, chọn strength khoảng 5 hoặc 6 là vừa.
bắt đầu tạo chuyển động cho trái banh. Nâng quả banh vừa chạm với mặt đất. Phần này làm việc chính với timeline. Chuyển động của đối tượng sẽ được ghi nhận trên timeline thông qua keyframe. Tạo animation chính là tạo và kết hợp những keyframe trên timeline để hình thành chuỗi chuyển động. Bên trái, phần summary quản lý các thành phần có animation. Phần giữa là các mốc thời gian, mỗi mốc tương ứng một frame. Nhấn nút tròn để ghi nhận thao tác và tạo keyframe khi có thay đổi. Bên góc phải là số frame cần có để chạy animation cho đối tượng. Giả sử trong hoạt hình này, cần khoảng 80 frame, nên chỉnh lại giá trị là 80. Bây giờ bắt đầu tạo keyframe cho trái banh. Lưu ý đối tượng làm hoạt hình sẽ được chọn xuyên suốt nhé. Tạo hiệu ứng rơi xuống và bật lên. Chọn frame 20, tại đây tạo keyframe bằng cách nhấn Y, con trỏ chuột vùng 3D cursor. Chọn Location and Rotation. Khi đó keyframe được tạo với vị trí trái banh tại tọa độ Z là vị trí vừa chạm đất. Trả về keyframe đầu tiên. Nâng trái banh lên trục Z ở vị trí cần thả banh. G, Z, chọn 10. Nhấn vào nút Play để chạy thử hoạt hình rơi xuống. Nhấn nút đầu tiên hay cuối cùng để chuyển mốc timeline đến frame đầu hay cuối. Có thể dùng phím Space B3 để chạy. Tạo banh bật lên lại vị trí ban đầu. Nhấn chọn keyframe tại vị trí đầu tiên, Shift D để nhân bản và kéo đến frame 40. Sau đó chạy thử xem kết quả. Như vậy bạn sẽ thấy quả banh bật lên. Hy vọng đến đây bạn hiểu được cách hoạt động của keyframe. Việc cần làm là hoạt động đối tượng sẽ là chuỗi các keyframe và các thông số cần tạo cho mỗi keyframe đó. Như bạn thấy bên summary, các thành phần khi chọn location và rotation sẽ được tạo ở đây. Tuy nhiên, ở animation, ta chỉ cần Z location, nên có thể nhấn delete các thành phần khác. Chuyển động vừa tạo chỉ là cơ bản, va chạm và rơi xuống đều như nhau. Thực tế, hai hoạt động này có tốc độ khác nhau, nên cần hiệu chỉnh chúng thông qua Graph Editor. Nhấn Ctrl Tab để chuyển sang Graph Editor. Khi đó chuyển động được mô phỏng là biểu đồ trong trục tọa độ phẳng X, Y. Có 3 đỉnh. Một đỉnh chạm đất, 2 đỉnh nơi vị trí ban đầu của trái banh. Tại đây, trái banh chạm đất sẽ nảy lên tốc độ nhanh hơn khi lên cao, nên cần scale lại đỉnh chạm đất và scale lớn ra đỉnh phía trên. Scale cũng dùng phím S. Bật thêm cửa sổ timeline để dễ tham khảo. Lưu ý, S để scale, G để di chuyển, Shift D để nhân bản, Y để thêm keyframe. Các thao tác này vẫn dùng cùng mục đích như những cửa sổ khác. Trước khi scale, kiểm tra và chỉnh lại góc tọa độ là individual cho từng đỉnh. Đỉnh đáy sẽ scale nhỏ lại, nghĩa là tốc độ tại đây sẽ nhanh hơn. Đỉnh trên sẽ scale lớn ra, để tốc độ tại đó chậm lại. Một cách khác, nếu tốc độ chưa được tối ưu bật nhanh thì dùng handle tay để quản lý chuyển động theo dạng vector và điều chỉnh các thanh handle này. Rơi xuống có thể tốc độ nhanh hơn, hiệu chỉnh thanh handle cho cung đường đi có độ dốc, bật lên tốc độ chậm hơn nên thanh ngắn lại để tạo cung đường dài hơn cho phần bật lên. Sự điều chỉnh ở đây không có sự chính xác, nó phụ thuộc vào người thiết kế.
Nếu phần tốc độ tạm ổn, tiếp tục xem xét về mặt mốc thời gian để có hiệu ứng thực tế hơn. Trong timeline, có rất nhiều keyframe, để chọn không bị thiếu keyframe, bạn nên chọn keyframe hàng đầu tiên trước khi dịch chuyển. Tại đây có thể thao tác bên timeline hay Graph Editor đều được. Lưu ý, Scale thì phải chọn lại góc tọa độ để Scale. Như bạn thấy, khi Scale thì giá trị tọa độ Z thay đổi nên chỉ thao tác tạm cho bạn thấy. Ta dùng G để di chuyển để giữ giá trị Z. Dời các keyframe theo trục X về trái khoảng 5 frame. Mục đích dời là chuẩn bị cho các vòng bật lên tạo hiệu ứng dao động khi chạm đất. Ở hiệu ứng này, các vòng bật lên giá trị Z sẽ giảm dần. Như vậy sau khi dời theo trục X, tiếp tục dời đỉnh bật lên đầu tiên xuống theo trục Y. Cứ thế tạo đường cung có khoảng vài vòng lặp và vị trí đỉnh dần về vị trí chạm đất, khi đó hoàn thành hiệu ứng bật hay nảy trái banh. Mỗi khi thay đổi vị trí, cung đường sẽ ảnh hưởng nên cần chỉnh lại handle cho phù hợp. Sau khi hiệu chỉnh vị trí, vòng bật đầu tiên từ frame 0 đến 25. Kết quả hiện tại, vòng bật đầu là từ Z ở độ cao 10, rơi về chạm đất, bật lên, độ cao giảm đi 2. Dời theo trục Y trong biểu đồ chính là giảm từ frame 40 về 25. Và từ frame 25 này ta tiếp tục tạo vòng bật thứ hai, thứ ba để tạo thành đồ thị là một đường cong giảm dần theo trục X. Hiện tại banh đang dừng ở đỉnh, nên keyframe tiếp theo là đáy, Shift D để nhân bản keyframe tại đáy tại frame 15 và di chuyển đến frame 30. Và tạo được phần đồ thị cho lần chạm đất tiếp theo. Sau khi chạm đất, banh bật trở lên, do đây là những lần bật phụ, trong hiệu ứng dao động của trái banh, nên lực bật giảm dần, vì thế đỉnh kế tiếp, có giá trị Z hay độ cao của đỉnh tại đây sẽ nhỏ, khoảng 1/3 so với đỉnh bật lần trước. Nhấn Y để thêm keyframe tại vị frame 35 cho đỉnh lần này. Và tiếp tục, tạo đáy cho lần chạm cuối cùng, trong vòng lặp dao động của quả banh. Nghĩa là, quả banh sẽ không bật lên nữa. Và kết thúc hiệu ứng quả banh nảy. Sau khi có đủ keyframe trong hiệu ứng, thì bạn xem lại và hiệu chỉnh các handle để hiệu ứng đạt mức tự nhiên nhất. Việc này yêu cầu có độ tỉ mỉ và thời gian hiệu chỉnh.
Tiếp theo, ta kiểm tra xem trong khung hình camera thì hiệu ứng này hoạt động như thế nào. Để tập trung vào khung hình, bạn vào camera, ở góc bên phải, thay đổi thông số trong viewport của camera dần về 1 để làm mờ không gian ngoài khung hình camera. Bạn tiếp tục chỉnh sửa hiệu ứng, vị trí các keyframe để đạt mức chấp nhận được bằng mắt thường. Phần này mình hiệu chỉnh camera để góc nhìn trái banh được trọn vẹn hơn. Các bạn có thể bỏ qua công đoạn này. Một lưu ý nhỏ, khi bắt đầu tạo keyframe cho trái banh, ta có bật nút tròn ở giữa trên cửa sổ timeline để ghi nhận thao tác và tạo keyframe cho trái banh. Nhưng ta quên tắt nút này khi làm việc với camera, vì vậy trong dữ liệu hiệu ứng animation thì có phần luôn của camera. Như bạn thấy trên đồ thị xuất hiện những đồ thị cho hiệu ứng của camera, dĩ nhiên đây là những dữ liệu dư thừa, ta cần xóa bỏ. Chọn camera, chọn mũi tên xuống, và chọn animation data. Nhấn chuột phải và clear phần data này. Tiếp tục thực hiện chuỗi keyframe cho hiệu ứng quả banh lăn sau khi hết dao động. Hiệu chỉnh lại vị trí keyframe của phần hiệu ứng bật. Kết thúc đó sẽ là keyframe cho hiệu ứng lăn. Khi lăn tròn, thì quả banh cần xoay và di chuyển. Hiệu ứng này có thể cho di chuyển theo trục X đến giá trị 10 hay 15, và đồng thời xoay banh theo trục X và Y khoảng 360 độ hoặc hơn. Dự kiến kết thúc hiệu ứng lăn đến frame 80. Bạn có thể tạm ngưng video để tự thực hiện trước. Rồi hãy xem tiếp. Chọn keyframe đầu tiên cho hiệu ứng lăn, có thể trùng tại frame 35. Tại đây ta sử dụng keyframe cho X location là vị trí chạm đất trước đó. Đưa cột mốc đến frame 80,
và thay đổi giá trị transform cho X location là 15. Khi đó bạn thấy hiệu ứng quả banh di chuyển từ điểm chạm đất đến vị trí mới. Tiếp theo cho quả bóng lăn. Trên timeline chưa có keyframe cho rotation. Bạn nhấn vào hình dấu chấm bên cạnh thông số cần thay đổi là rotation cho X và Y là 0. Tại frame 35. Sau đó, đến frame 80, set rotation cho X và Y là 360 hoặc hơn. Như vậy bạn tạo được hiệu ứng lăn từ vị trí này đến vị trí khác sau khi nảy bóng. Đó là cách tạo keyframe chính trong hiệu ứng, phần còn lại là hiệu chỉnh để hiệu ứng tiếp nối từ bóng dao động sang bóng lăn. Điểm chính tại đây, ở lần va chạm cuối cùng có thể bật lên một đoạn nhỏ có độ cao Z rồi từ đó bắt đầu quay và lăn. Chuyển sang đồ thị nếu bạn muốn thay đổi tốc độ từng hiệu ứng. Do mình thêm thành phần như X rotation hay rotation nên xuất hiện những cung đường đồ thị cho những thành phần này. Muốn hiệu chỉnh đồ thị nào thì chọn thành phần đó. Khi đó màu của đồ thị sẽ tô đậm lên để sẵn sàng hiệu chỉnh.
Đến đây thì thấy tạm ổn cho hiệu ứng này. Phần còn lại kiểm tra lại thông tin môi trường render bao gồm mặt đất, plan, sky, camera, light và vị trí khung hình mà phần trước đã cài đặt. Phần output góc bên phải, chọn thư mục và xuất ra video, theo encoding là MP4. Cuối cùng là chọn menu Render với Render Animation và đợi kết quả. Phần này mình dùng chế độ Ever nên sẽ nhanh cho 80 khung hình. Cảm ơn các bạn theo dõi video. Bạn có thể đăng ký kênh Entity USOP để nhận thông báo video mới nhất. Hẹn gặp lại bạn.